Cho nên em thường thường hay gọi bản thân mình là mình có một cái nhìn nó rộng về xã hội dưới góc nhìn tâm lý, nhưng mà cũng không quên đi những cái sự gọi là sự thực tế của ngành kinh doanh. Mình đừng nên quy những cái biểu hiện và cảm xúc, cảm giác của mình về một lý do nào đó. Có tất cả 54 phân ngành thạc sĩ khác nhau của tâm lý, rất rộng lớn. Họ chỉ sống giữa những cái sự chênh vênh này nè, lúc thì cao, lúc thì thấp, lúc cao, lúc thì thấp như vậy thì nó rất là mệt mỏi. Khủng hoảng hệ sinh nó là một trạng thái kỳ lạ hơn rất là nhiều. Tức là nó đến một cách rất là bất ngờ. Thì đối với em á, thì khủng hoảng hệ sinh nó là một cái sự chất vấn của con người về ý nghĩa của cuộc sống. Xin chào mừng khán giả chương trình đến với Gen Health Podcast, và mình là Linh, host của chương trình và cũng là co-founder của Naturic. Khách mời của mình hôm nay là bạn Phan Văn Lê Sơn. Sơn tốt nghiệp tâm lý học Đại học Khoa học xã hội và Nhân văn và hiện đang hoàn tất quá trình học thạc sĩ tâm lý lâm sàng tại International Psychoanalytics University in Berlin. Và Sơn có một trang web là sunfantastic.life. Sun là Sơn đúng không? Còn Fan là họ của em. Fantastic là tuyệt vời, .life là cuộc sống. Và Sơn có dùng cái trang web đó để chia sẻ những cái suy nghĩ của mình. Và như anh biết ấy, thì hiện tại là Sơn là đang hoạt động khá là sôi nổi trên các mạng xã hội và chia sẻ với các vấn đề xã hội dưới góc nhìn của tâm lý học. Vậy thì anh rất là cảm ơn Sơn đã dành thời gian này cho chương trình và chia sẻ những cái suy nghĩ của Sơn. Xin chào Sơn. Dạ, cảm ơn anh. Thì để thêm một chút xíu về bản thân thôi thì em cái trang web đó là sau. Em bắt đầu viết nhiều hơn vào khoảng thời gian là vào tháng 8 năm ngoái. Thì em viết trên cái mạng xã hội tên là Threads và cái nick của em cũng là Sun Fantastic luôn, một kiểu chơi chữ thôi. Thì đầu tiên là em tốt nghiệp đại học ngoại thương. Năm em 18 tuổi thì em tốt nghiệp thì năm 22 là em tốt nghiệp đại học ngoại thương. Sau đó dành thời gian để công tác ở các vị trí marketing. Rồi em cũng có một thời gian làm việc trong tech, công nghệ. Sau đó thì em có một số cái business riêng và đi học tâm lý là cái sau này. Cho nên em thường thường hay gọi bản thân mình là mình có một cái nhìn nó rộng về xã hội dưới góc nhìn tâm lý, nhưng mà cũng không quên đi những cái sự gọi là sự thực tế của ngành kinh doanh đó. Thì đó là cái mà em hay nói với bản thân. Yeah. Thế anh hỏi cô hơi riêng là tại sao anh lại chuyển từ kinh doanh sang tâm lý? Em thực sự không hẳn là chuyển, tại vì hiện tại thì em vẫn còn đang kinh doanh mà, tức là em vẫn có những cái công việc riêng của mình. Thì cái việc mà đi học tâm lý là một cái niềm đam mê thôi. Em cảm giác là em có một cái sự tò mò nhất định, và sau khi mà mình đã học rất là nhiều rồi thì em muốn học sâu thêm và muốn trải nghiệm nhiều thêm. Đó là lý do tại sao mà em chọn đi học IPU Berlin. Nó thực sự purely là sự tò mò và cái gọi là muốn theo đuổi kiến thức đó. Thế mà vì sự tò mò mà sang tận châu Âu, một vùng trời xa và rất lạnh. Anh sống 24 năm ở Berlin, là anh biết là cái mùa đông Berlin là rất là khó chịu rồi. Và cái đấy là em theo đuổi đến cùng đấy ha? Đến cùng chứ anh, tại vì Berlin, Đức mà, Đức đối với em thì Đức luôn luôn là cái nơi, thực ra Đức hiện tại thì Đức cũng là một trong những cái nơi có cái nền trị liệu và về bảo hiểm và trị liệu rất là tốt trên toàn thế giới rồi. Được cover hoàn toàn bởi bảo hiểm công, public insurance. Thì còn về mùa đông thì em thấy rất là bình thường nè. Em sinh ra ở Kon Tum, thành ra là mùa đông rất bình thường đối với em. Mùa đông em không có cảm thấy trầm cảm gì luôn. Nhưng mùa hè thì có, tại vì Đức không có điều hòa. Đúng rồi. Nhưng ngược lại thì được cái là mặt trời 5 giờ sáng nó mọc vào 10 giờ đêm mới lặn nha. Thì mùa hè của Đức thì thời tiết khá là tuyệt vời, đi chơi buổi tối rất là thích, nhưng mặt trời nó cứ sáng à. Thì câu hỏi đầu tiên anh muốn dành cho Sơn, và cũng để mọi người hiểu rõ hơn là sự khác biệt của tâm lý và tâm thần học là như nào, Sơn? Thì em luôn luôn nói với mọi người cách để mình hiểu rõ và dễ nhất về cái sự khác biệt giữa tâm thần và tâm lý ấy. Thì trong tiếng Anh á, cái từ tâm thần nó là psychiatry, tức là nó liên về medical, tức là nó nghiêng về thuốc và nó nghiêng về sinh học, đúng không? Nó sẽ nghiêng về những cái thứ mà nó hiện hữu, nó lý tính, não bộ nè, những chất dẫn truyền thần kinh trong não nè. Những chất dẫn truyền thần kinh đó ảnh hưởng thế nào tới bộ não của mỗi người, ảnh hưởng thế nào đến hành vi của mỗi người, thì nó là tâm thần. Và cái trách nhiệm của một bác sĩ tâm thần á, đó là họ được giảng dạy rất là sâu về não bộ nè, về những cái dẫn truyền thần kinh nè,
về những cái loại thuốc nào để có thể chế ngự được những cái dẫn truyền thần kinh nào để có thể gọi là làm để cho có thể cho người đó có thể vận hành tốt hơn trong cuộc sống khi mà họ bị những cái vấn đề về thần kinh, thì nó gọi là tâm thần. Vâng. Nhưng mà về phần tâm lý á, thì nó là những cái mà nó trừu tượng hơn, nó không vật lý. Là chúng ta nói về feelings, đúng không? Chúng ta nói về cảm xúc, chúng ta nói về cảm giác, những cái thứ và những suy nghĩ. Đó là những cái thứ mà chúng ta không sờ được, không chạm vào được, nhưng chúng ta cảm nhận được. Thì nó chính là tâm lý. Đó là một cách hiểu rất là đơn giản và rõ ràng để cho mọi người có thể hiểu một cách là phân biệt được cả hai cái. Một cái là rất là lý tính, đúng không nào? Rất là lý tính, rất là y học. Đó, và rất là thuốc thang, tâm thần. Một cái nó trừu tượng hơn, nó nghiêng về những cái phần gọi là hơi trí một tí nè, hơi suy nghĩ, hơi cảm xúc, những thứ trừu tượng hơn, thì nó là tâm lý. Và một con người hoàn chỉnh đó, thì nó sẽ là bao gồm cả hai cái này. Cái phần não của họ vận hành thế nào, dẫn truyền thần kinh ra sao, cái nào đó ảnh hưởng như thế nào đến cái phần tâm lý, tức là cái phần cảm xúc của họ, cái phần suy nghĩ của họ, và nó ra được cái hành vi như thế nào. Thì đó là cái một cách để phân biệt rất là rõ ràng và dễ hiểu. Thế thì bây giờ hôm nay là trong các câu hỏi sẽ dùng hai định nghĩa, một là tâm thần và một cái là tâm lý nhá. Thì để mình diễn giải. Thế tức là tâm thần là cái gì đó có thể có tính là cân đo đong đếm được, đúng không? Dạ, cũng có thể nói là như vậy. Ví dụ có cả não bộ là nó có tiết chất này tiết chất kia, hoặc là hormone này hormone kia thì mình có thể đo được. Còn tâm lý ví dụ vào tôi buồn, đo buồn kiểu gì bây giờ, đúng không? Thì có thể độ buồn từ 1 đến 10 thì mỗi người nó sẽ khác nhau, chứ là nó không có cái barem điểm nhất định. Thì đấy là anh hiểu là như thế. Thế thì một con người mà bây giờ cái tâm trạng của người ta mà có hạnh phúc hay không ấy, có cảm thấy vui vẻ hay không, thì nó sẽ do hai cái khía cạnh này nó gộp lại, đúng không? Tức là nếu bạn thiếu một cái chất gì đó trong cơ thể, thiếu cái hormone nào đó thì bạn sẽ không thấy hưng phấn. Hoặc là ví dụ mình đi chạy chẳng hạn, chạy thì trong não bộ tiết ra dopamine, thì cái đấy là mình là hưng phấn, thì cái đấy là việc về tâm thần. Thế còn tâm lý là hôm nay là có một chàng trai cô gái nào đó khen mình chẳng hạn đấy, khen mình là ôi anh đẹp trai, anh thông minh, hay là anh tài giỏi cái gì gì đấy, thì cái đấy mà gây cho bạn hạnh phúc thì cái đấy là tâm lý, đúng không? Em nghĩ rằng là nếu như mình, tức là cái cách mà em nói á, là để giúp các bạn phân biệt cách rạch ròi và dễ hiểu trong cái khái niệm, để cho mọi người không có bị nhập nhằng giữa hai bên thôi. Còn khi mà cái mà anh Linh đang nói á, thực ra thì nó sẽ rất là liên đới với nhau. Tâm thần và tâm lý rất là liên đới với nhau. Chúng ta thử lấy ví dụ nha. Anh đang chạy, não anh tiết ra dopamine, đúng không? Và oxytocin nó khiến cho người nó hưng phấn, nó hạnh phúc đi. Và kể cả cái việc mà được một người khen á, thì nó cũng sẽ tiết ra một số cái hormone giúp cho mình cảm thấy là mình được validate, mình được công nhận, mình được validate. Nó cũng là về phần về tâm thần. Nhưng mà phần tâm lý là gì? Tâm lý là gì? Đó là khi mà cách anh tiếp nhận những cái bên ngoài và cái phản ứng bên trong xảy ra. Ví dụ có một người đó họ khen anh là chạy tốt quá, nhưng anh cảm nhận được cái này rằng là ok, người này có vẻ đang nói mỉa mình, đúng không nào? Thì đó là cái suy nghĩ của anh, bắt đầu anh suy nghĩ rằng là ok, tại sao cô này nói cái như thế, nó bằng cái giọng như thế. Thì khi đó anh như vậy xong rồi nó sẽ trigger một cái cảm xúc trong anh, đúng không? Có thể rằng là tức giận, có thể rằng là xấu hổ, có thể rằng là nó mang lại một cái cảm xúc gì đó rất là lâu rồi anh không để ý. Nhưng mà nếu như cô ấy lại nói một cái mà anh là diễn giải cái đó là ok, cô ấy đang khen mình, thì anh lại cảm thấy vui. Đấy. Thì có nghĩa rằng là khi mà anh cảm thấy vui như vậy thì rõ ràng là dẫn truyền thần kinh của anh cũng có thể đưa ra một số chất khác. Nói chung là nó rất là qua lại và nó là một cái system, hệ thống. Còn cái việc mình phân ra như vậy là mình phân ra để mình hiểu được cái function của mỗi người, mỗi chuyên môn mới là khác nhau. Rồi, anh hiểu rồi. Cảm ơn Sơn là diễn giải rất là rõ ràng. Trước khi đi sang câu hỏi tiếp theo, cho phép anh hỏi thêm một câu nó hơi lạc đề một chút, là như em nói là ví dụ chạy thì mình cơ thể nó tiết ra, não bộ tiết ra dopamine và oxytocin, nó làm mình hưng phấn. Thế thì tiết ra cái gì thì nó làm mình buồn? Thực ra thì cái này mình nếu mà, bởi vì em không phải là một người quá strong, quá mạnh về phần sinh lý học thần kinh á, cho nên nếu mà gọi về tức là gọi về điểm mặt, gọi tên các thể loại hormone rồi dẫn truyền thần kinh á, thì em luôn luôn phải double check lại. Nhưng mà thì đối với câu hỏi của anh Linh á, thì phần lớn những cái gọi là những cái vấn đề về thần kinh và tâm thần á, nó là trong cái vấn đề về cái sự thiếu hụt của một vài cái dẫn truyền thần kinh nào đó. Ví dụ có một cái giả thuyết ok,
đó là những người bị trầm cảm là họ có vấn đề trong cái việc đó là hấp thu serotonin, đúng không? Serotonin là một cái mà người ta gọi là happiness hormone, em nhớ là vậy. Trong góc nhìn của tâm thần á, là ok, bây giờ bạn nói đơn giản cho mọi người dễ hiểu. Ok, bây giờ tôi thấy rằng là bạn depressed đấy, thì trong tâm thần học tôi thấy rằng là có thể là bạn thiếu serotonin nè, và serotonin trong não bạn bị hấp thụ quá nhanh này, nó không đủ để giúp cho cái mood của bạn nó stable nè, cái cảm trạng của bạn nó bình thường nè. Đó là góc nhìn của tâm thần, đúng không? Thì khi mà mình nói rằng là có những cái nó khiến mình vui, có những cái nó khiến mình buồn á, thì đó cũng chỉ là một cái góc nhìn rất là nhỏ của tâm thần thôi. Tức là nó liên quan đến những cái gì mình đo đếm được đó, như anh nói. Thì và đây là một cái mà em luôn luôn muốn nói với tất cả mọi người á, là mình đừng nên quy những cái biểu hiện về cảm xúc, cảm giác của mình về một lý do nào đó. Bởi vì khi mà em học ở IPU á, thì cảm xúc, cảm giác nó phải nằm trong một cái context, một ngữ cảnh rất là lớn. Nó ngữ cảnh từ cái việc là hành vi hàng ngày của mình nè, quá khứ của mình nè, suy nghĩ về tương lai của mình nè. Đó. Thì cái việc mà nó thể biểu hiện trên sinh học á, nó cũng là một phần ở trong đó. Cho nên nếu như quy những cái sự cảm xúc vui, buồn hay là depressed hay gì đó chỉ về sinh học thôi, thì đó là một thiếu sót. Và đôi khi nó sẽ khiến cho mình cảm thấy rằng là ok, mình sinh ra đã như vậy rồi. Đó, có rất là nhiều người họ như vậy. Thì nó sẽ không giúp được cho mình trong cái sự gọi là sự kiểm soát về những cái này lâu dài của mình. Cho nên là để trả lời câu hỏi lại của anh Linh á, thì em sẽ nói rằng là đúng, dẫn truyền thần kinh có những ảnh hưởng nhất định lên cảm xúc, về thần kinh tất nhiên, về những cái bệnh lý về thần kinh, đúng. Nhưng đó chỉ là một phần của tâm thần, một phần của sinh học. Và chúng ta biết thế thôi, đừng nghĩ rằng là nó chỉ là như thế. Đấy, yeah. Thế cái con đường học vấn của hai cái chuyên khoa nó khác nhau chỗ nào em? Từ ví dụ bác sĩ tâm thần thì là một chuyên khoa đào tạo y, đúng không? Học y dược và đào tạo lên thành một là chuyên khoa, ví dụ như là chuyên khoa nội, chuyên khoa nhi thì bây giờ có chuyên khoa tâm thần. Thế còn chuyên gia tâm lý thì học như thế nào? Cái mà gọi là khi mà bạn học cử nhân tâm lý học á, thì khi mà bạn tốt nghiệp rồi, bạn chỉ là một người biết về tâm lý thôi. Đấy. Bạn không thể gọi là chuyên gia tâm lý, hoặc cũng không thể gọi bạn là psychologist được, đúng không? Những cái người mà họ học cử nhân ra xong á, thì thường nếu mà họ theo research, nghiên cứu đi, thì có hai hướng mà. Thường nước ngoài nó gọi hai hướng là một là industry, đúng không? Là đi làm cho những công ty, và thứ hai là research, là nghiên cứu, là academia. Nếu bạn thành nghiên cứu thì bạn đi làm thạc sĩ. Mình đang nói hướng nghiên cứu nha, bạn làm thạc sĩ. Thì bạn làm thạc sĩ, bạn có thể lựa chọn thạc sĩ. Ví dụ, có tất cả 54 phân ngành thạc sĩ khác nhau của tâm lý, rất rộng lớn. Bây giờ em sẽ nói về những cái mà mọi người hay gọi là popular, gọi là nổi nhất đi ha. Mình có trị liệu nè, counseling, rồi therapy, các thể loại đấy. Mọi người sẽ nghĩ đến việc là ok, có một người nói chuyện cho người kia cảm thấy tốt hơn, đúng không? Thì đó là gọi là counseling này nọ kia. Thì cái thứ hai đó chính là clinical, là lâm sàng. Thì lâm sàng ở đây tức là ngoài những cái phần tâm lý, mình sẽ học thêm một số cái module của cái phần của về sinh học luôn, để mình hiểu một cách toàn diện hơn. Tức là mình không chỉ là mình nói, mà mình còn hiểu rằng là ok, cái người đó đang trải qua cái vấn đề gì trong cái sinh học và tâm thần của họ, đúng không? Đó là lâm sàng, đúng không? Là clinical đó, mình nghe là mình thấy nó có dính gì đó tới cái gọi là phòng, gọi là bệnh viện đấy đó. Thì một cái là therapy, một cái counseling psychology, clinical psychology. Rồi có cái thứ ba rất nổi tiếng đó là pháp y, đúng không? Là tội phạm, nó tới là tội phạm rồi đó. Nhưng mà cái đó thì nó không nổi ở Việt Nam rồi. Và có một cái thứ tư là nó là kiểu chung conversion, tức là những cái bạn mà không học cử nhân tâm lý á, thì học cái course conversion này để lấy thực cử nhân, gọi là thạc sĩ tâm lý. Thì sau khi học thạc sĩ tâm lý ra rồi á, thì mình có thể được gọi là một chuyên gia tâm lý. Gọi là mình ok, mình có expertise, mình là master mà, mình có expertise về psychology, mình có expertise về clinical psychology, mình có expertise về therapy maybe. Đó. Thì sau đó thì họ cũng sẽ có tiếp tục, họ sẽ lựa chọn. Nếu như họ lên tiếp PhD whatever thì họ lên thành gì? Họ thành doctor, thành tiến sĩ, giáo sư, đúng không? Về cái phân ngành psychology mà họ học thì họ cũng không khác gì những cái giảng viên khác cả. Đấy, đúng không? Lúc đó thì mình gọi là họ tiến sĩ tâm lý này nọ kia thôi. Họ nghiêng về research. Còn nếu như bây giờ học thạc sĩ xong rồi và họ xác định rằng là tôi muốn đi trị liệu tâm lý, và em dùng chữ trị liệu ở đây á, tức là mình chữa trị nha, là mình chữa trị luôn á, đúng nghĩa là mình chữa trị. Thì có nghĩa là
họ sẽ phải đi học những cái chứng chỉ khác về trị liệu tâm lý và họ phải được thực hành lâm sàng trong những phòng khám. Đó, thì khi đó họ lấy được rồi thì họ mới được gọi là chuyên gia trị liệu tâm lý. Còn những người mà họ không muốn đi học vào những cái gọi là nhiều năm đó, mà cũng không muốn đi làm trong những phòng khám á, liên quan đến trị liệu á, thì họ ra làm luôn. Thì họ sẽ làm counseling psychology, đúng không? Họ làm tham vấn về tâm lý, họ chia sẻ về những cái nó ngắn hạn hơn đó, chứ họ không đi dài một đường như là trị liệu tâm lý. Đó, nó khác nhau chỗ đó. Thì ở Việt Nam nó bị nhập nhằng hai cái này. Mình chưa có một cái chế tài nhất định trong cái việc là phân biệt được những người làm trị liệu tâm lý và những người làm tham vấn tâm lý. Nhưng em nghĩ là cũng sẽ có, sắp tới cũng sẽ có nhiều cái sự phân biệt nhất định. Yeah. Thế nếu mà anh có bệnh, bình thường anh đau bụng thì anh đi bác sĩ nội. Thế bây giờ mà anh trầm cảm thì anh đi đâu? Cái vấn đề là anh chưa biết là anh có trầm cảm hay không. Đó, cái vấn đề nằm ở đấy. Tức là một người bình thường, đúng không? Thì khi mà anh bị đau bụng, anh sẽ biết là tôi đau ở bụng, nhưng tôi không biết là cái gì cả. Anh phải vô bệnh viện chuyên khoa thì anh mới biết rằng là đó là bị dạ dày hay là bị ruột thừa hay gì đấy. Nhưng mà đối với tâm lý và tâm thần á, thì khi mà anh có, bởi vì có rất là nhiều người họ sống trong cái khoảng tức là cái mood của họ nó stable từ trước đến giờ rồi, khi mà nó drop á, kiểu như depressed đấy, thì họ sẽ cảm thấy là họ cần đi khám. Thì tất nhiên mình sẽ đi khám ở chuyên khoa tâm thần của các bệnh viện, đúng không? Nhưng mà bởi vì đó là về lịch sử và về ngôn ngữ nè, bởi vì cái chữ tâm thần trong tiếng Việt nó quá nặng, nó rất là nặng, nó đi kèm rất là nhiều cái gọi là định kiến này nọ kia, cho nên để cho người ta lúc mà đi khám người ta cảm thấy đỡ sợ, cho nên Việt Nam rất là nhiều bệnh viện đã xài từ là đi khám tâm lý luôn. Đấy. Nhưng mà một bác sĩ ta được gọi là một bác sĩ chuyên khoa tâm thần á, thì dù họ có được học một vài course ngắn về tâm lý thì họ cũng không thể nào gọi là chuyên gia tâm lý được. Vì đó là basically hai cái rất là khác nhau. Thì qua là câu trả lời của anh, khi anh cảm thấy mình đang có vấn đề không ok, thì cái mà anh cần đi làm đầu tiên á, thì đối với em trước giờ em vẫn suggest các bạn là các bạn cần có một cái chẩn đoán từ bác sĩ tâm thần trước. Đấy. Thì đó, cái đầu tiên là mình đâu có gì mình đi đó, đúng không? Giờ mình có vấn đề não thì mình đi gặp bác sĩ về não. Đấy. Rồi sau đó khi mà họ có được cái gọi là chẩn đoán rồi, đúng không? Chẩn đoán có thể là whatever đi. Thì bây giờ bác sĩ á, nếu là bác sĩ tốt nha, thì người ta sẽ cân nhắc là ok, bạn có nên dùng thuốc hay không, nó có nặng hay nó nhẹ. Và nếu như bạn không dùng thuốc thì tôi khuyến cáo là bạn nên đi gặp chuyên gia tâm lý để có giải tỏa những khúc mắc tâm lý này. Đấy. Đấy. Thì đó là một cái mô hình hoàn hảo nhất, đúng không? Chúng ta gặp bác sĩ tâm thần, và nếu có thuốc thì bác sĩ tâm thần cũng sẽ khuyên gặp chuyên gia tâm lý để hai bên cùng làm việc chung với nhau. Một bên là short term giải quyết những cái vấn đề về não nè, để cho mình cảm thấy bớt depressed một chút. Còn chuyên gia tâm lý sẽ đưa họ đi xa hơn, thay đổi hành vi của họ nhiều hơn để họ không bị rơi vào cái vấn đề đó một lần nữa. Đấy. Thì đó là trong cái sự hoàn hảo. Còn bây giờ thì nó không được hoàn hảo lắm. Thế nên em giải thích thì anh có thể là hình dung cái ví dụ anh chơi thể thao mà anh tập luyện quá tải chẳng hạn nhé, thì anh bị chấn thương thì anh phải đi bác sĩ chấn thương chỉnh hình, đúng không? Thì thế thì cái đấy là họ sẽ cho anh thuốc rồi bó bột hay là điều trị đấy, nhưng mà cái đấy là cấp thời, nhưng mà nó là giải thích nó không phải hoàn toàn là cái nguyên nhân, mà cái nguyên sâu xa của nó là vì tập luyện quá tải hay là một cái vấn đề nào nữa, thì cái đấy là sao bác sĩ là chuyên gia tâm lý họ sẽ đào sâu vào, họ sẽ tìm hiểu thêm vào. Anh lên đưa cho em một cái ví dụ rất là thú vị. Anh có thể nghĩ như thế này nè. Ví dụ như bây giờ anh đi tập thể thao đi, mà anh bị chấn thương đi, đúng không nè? Thì cái chấn thương đó nếu như mà nó nặng quá, nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống lâu dài của anh á, thì cái việc bác sĩ chấn thương chỉnh hình, đúng không? Họ chỉnh hình lại. Nhưng cái người mà giúp anh về lâu dài đó chính là cái người mà chuyên gia về physical therapy, đó là chuyên gia trị liệu về physical. Cái chuyện phục hồi, những cái người học chuyên viên phục hồi đó thì họ không hẳn là học medical, nhưng mà họ học về cái phần phục hồi đó. Thì anh tưởng tượng như vậy nó cũng rất là hợp lý, đúng không nè? Một cái là biến nhân gặp bác sĩ tâm thần là cho cái ngắn hạn, và chúng ta gặp chuyên gia tâm lý cho những cái dài hạn để làm gì? Để mình therapy. Đấy, dùng đúng là chữ therapy luôn, để long term mình có thể gọi là function bình thường, mình sẽ không rơi vào cái trạng thái đó nữa. Đấy, hoặc có thể mình sẽ học được nhiều cái tips từ những cái người đó để cho mình có thể tập tốt hơn nè, mình function tốt hơn để mình không có bị rơi vào cái trạng thái đó nữa. Rồi. Thế thì bây giờ cũng cái ví dụ để mình đi tiếp. Ví dụ anh đau thì có những lúc là cứ để một vài ngày không tập luyện gì nữa để cho nó phục hồi thì nó có khi nó hết.
Thế nếu mà giả sử anh có một cái vấn đề tâm lý, thế thì không đi bác sĩ hoặc không đi chuyên gia liệu nó có phù hợp hay không? Hoặc là cái mức lúc nào là mình phải đi chuyên gia, hay có những bạn thì thấy buồn buồn một tí vì người yêu bỏ, cái là đi khám bác sĩ nhé, là bảo là em bị khủng hoảng hiện sinh hay là cái gì gì đấy, cái gặm nhấm cái nỗi buồn đến một mình và kéo dài ra, mà đáng lẽ là phải nên đi khám từ trước rồi. Thế thì đâu là cái ranh giới là mình có thể tự healing, mình tự khỏi, cái đâu là cái ranh giới là nên đi khám? Câu này nó rất là khó nha anh Linh. Thực ra thì câu hỏi này rất là nhiều bạn hỏi em rồi. Tại vì một phần á là cái việc mà tiếp cận việc chăm sóc y tế cho sức khỏe tinh thần và sức khỏe tâm lý của mình nó chưa được phổ biến lắm. Ví dụ như ở nước ngoài đi thì đụng cái là đi khám luôn, tại vì nó được cover bởi bảo hiểm này, đúng không? Đấy, kể cả therapy, anh là Đức, anh cũng biết là mình có 500 session therapy free trong cái public insurance của mình. Nhưng mà đối với ví dụ ở Việt Nam thì nó sẽ trong nói case ở Việt Nam thì nó không có ready như vậy, và chưa kể là cái định kiến của xã hội nữa. Thành ra là nhiều bạn sẽ hỏi rằng là ok, làm sao biết được khi nào mà thật sự nó tệ lắm rồi thì mới đi. Đấy là câu hỏi nó thế. Bạn nào có thể tự chữa lành được hay không? Thì câu trả lời nó không có câu trả lời chính xác hoàn toàn, tại vì ngay cả trong những cái gọi là mental illness, đúng không, những cái vấn đề về tâm lý và tâm thần đi, nó còn có rất là nhiều cái mức độ nó khác nhau. Thì khi mà một người họ cảm thấy một cái trong cuộc đời của mình ấy, trong cái hành trình của mình á, thì em luôn luôn khuyên họ là ok, bây giờ nha, nếu như vậy thì bây giờ mình cứ để ra 2 tuần đi. Không có bằng chứng khoa học gì hết, nhưng em khuyên rằng là ok, bây giờ bạn cứ để ra 2 tuần đi. Bạn để ra 2 tuần và bạn quan sát những cái hành vi, những cái hoạt động ngày thường của mình, daily functions, daily activities. Nếu như bạn thấy rằng là sau 2 tuần bạn nhận ra rằng là những cái hoạt động này trước giờ bạn làm vẫn rất là ok, nó vẫn rất là bình thường, nhưng bạn dạo này gần đây bạn làm rất là mệt mỏi, bạn không có động lực, bạn cảm thấy không vui khi làm những cái mình vui nữa, hoặc là bạn có rất là nhiều biến cố đang xảy ra và nó phá hủy hoàn toàn những cái bình thường của bạn, thì bạn đi khám. Tức là nó có một cái ảnh hưởng nào đó trực tiếp và kéo dài đối với cuộc sống bình thường của mình, đúng không? Dạy không muốn đi làm, hoặc là cái công việc của mình không giải quyết được, không làm được, không học được, hoặc là cắt bỏ toàn bộ các hoạt động xã hội, không có giao tiếp với ai nữa, một cái nó bất thường mà nó kéo một thời gian rất dài, thì cái đấy là bệnh lý rồi. Dạ đúng rồi. Có, bởi vì bây giờ mình nói một cái dễ hiểu nhất, đó là cái gọi là popular, cái nổi nhất trong những cái gọi là vấn đề về thần kinh của con người đi, depression, trầm cảm, đúng không? Có 2 cái loại mà depression mà nó gọi là popular là rối loạn trầm cảm dai dẳng, rối loạn trầm cảm chủ yếu. Thì rối loạn trầm cảm dai dẳng á, thì anh sẽ thấy là có rất là nhiều người họ có được cái stage, họ tự quan sát được mình nha. Họ thấy là sẽ có những cái lúc mà họ sụp xuống như vậy, xong rồi họ tự đi lên. Thì họ sẽ nghĩ rằng là ok, tao vẫn bình thường, tao nghĩ là tao phải mạnh mẽ hơn, tao phải strong hơn, tao phải học nhiều hơn, giỏi hơn. Nhưng mà họ không nhận ra rằng là ok, họ vượt qua được những cái gọi là những cái fluctuation đó, nhưng cái chất lượng cuộc sống của họ không có cao, cái quality of living của họ không có cao. Tại vì sao? Họ chỉ sống giữa những cái sự chênh vênh này nè, lúc thì cao, lúc thì thấp, lúc cao, lúc thì thấp, như vậy thì nó rất là mệt mỏi. Thì đây là để quay lại câu trả lời của anh Linh, đó là kể cả khi mà mình cảm thấy rằng là ok, nó có thể qua được, nó tự qua được, nhưng mà mình cứ mỗi lần mà nó tái hiện đi thì mình cứ quan sát đúng 2 tuần, và nếu đúng 2 tuần mình cảm thấy rằng là ok, bây giờ nó qua rồi, nhưng mà mình vẫn cảm thấy rằng là cái ảnh hưởng nó để lại quá lớn và mình không muốn nó xảy ra nữa, thì mình cứ đi khám, đúng không? Bây giờ mình nói rằng là ok, bây giờ mình đứt tay, nó liền lại được, đúng không? Mình cảm thấy là ok, không có vấn đề gì. Nhưng mà nếu mà nó đứt tay mà nó kiểu nó hơi áp xe, xong rồi nó kiểu rằng là nó có vấn đề về nhiễm trùng, thì tất nhiên là cũng là một cái trạng thái đó, nhưng mà mình cần phải có những sự can thiệp nó chuyên sâu hơn. Thì cái khó của cái việc tâm lý và tâm thần đó là họ phải có sự quan sát về bản thân trong một khoảng thời gian. Nhưng đối với em 2 tuần là đủ rồi đó. Tức là cứ 2 tuần, nếu mà cảm thấy nó ảnh hưởng nhiều và mình không muốn nó xảy ra trong tương lai nữa, thì mình cứ đi khám. Mình xem nó như là một cái chuyện đi khám bình thường thôi. Em đã nói qua một cái là trầm cảm nhé, là depressions,
là cái thấy là bây giờ trong các cái từ, nếu mà nói về các cái từ khóa mà hot nhất trong giới Gen Z bây giờ về các cái hiện tượng liên quan tâm lý thì chắc trầm cảm là một cái thứ hai chắc là khủng hoảng hiện sinh. Nghe thì nó rất là oai, đấy gọi là existential crisis. Thế thì có một cái thấy lạ là này, ví dụ ngày xưa ông bà cha mẹ mình là làm việc thì rất là vất vả, lúc nào cũng phải kiếm ăn kiếm sống. Các bạn trẻ bây giờ thì cũng là vất vả đi, nhưng mà anh nghĩ là cũng có khi là dễ hơn các cụ ngày xưa, mà cũng đầy đủ hơn. Thế thì tại sao lại có nhiều người lại có cảm giác là mặc dù là còn trẻ còn khỏe, cuộc sống đầy đủ, mà lại thấy cuộc sống nó trống rỗng và vô định? Thì cái đấy có phải là khủng hoảng hiện sinh không, và nếu mà nó từ đâu ra ấy? Em từng viết một bài rất là dài về khủng hoảng hiện sinh. Thì khi mà nói về khủng hoảng hiện sinh thì nó sẽ nghiêng khá là nhiều, nó gọi là liên ngành đấy, tâm lý nè, xã hội học nè, và một số cái gọi là nó có thể dính một chút political trong đấy nữa, nhưng mà nó sẽ không phải là cái chính. Thì nhiều người hay bị nhập nhằng giữa khủng hoảng hiện sinh và trầm cảm. Thực ra là hai cái đó không có liên quan nhiều đến nhau lắm. Tức là bây giờ như nè, mình sẽ phân biệt, em sẽ phân biệt rất rõ ràng. Khủng hoảng hiện sinh nó không như nỗi buồn ha. Nỗi buồn là khi mình thấy mình biết là mình đang thiếu một cái gì đó cụ thể nè, mình mong muốn có được cái đó. Ví dụ như mình mong muốn có được cái sự bình yên, cái sự happiness, đó là nỗi buồn, mình biết cái đó đúng không? Còn khủng hoảng hiện sinh nó là một cái trạng thái kỳ lạ hơn rất là nhiều. Tức là nó đến một cách rất là bất ngờ, đúng không? Bây giờ mình vừa happy xong chơi với bạn bè, xong mình ngồi thịt xuống, xong mình cảm thấy là có gì đó vừa mất trong mình, cái cảm giác ý nghĩa cuộc sống nó mất trong mình đó. Thì đó là một cái kiểu nói sơ qua khủng hoảng hiện sinh. Và khủng hoảng hiện sinh nó cũng không giống trầm cảm luôn, tại vì trầm cảm là khiến người ta tê liệt, đúng không? Trầm cảm khiến người ta tê liệt, không muốn làm gì cả. Nó cũng không có giống như là lo âu, đúng không? Lo âu nó khiến người ta khiến người ta overthinking nè, nghĩ rất nhiều nè, muốn làm mọi thứ nè, muốn kiểm soát nè. Còn với khi mà khủng hoảng hiện sinh rồi á, có khi người ta vẫn đi làm được bình thường, người ta vẫn ok được bình thường, nhưng người ta sẽ liên tục hỏi rằng ủa, mình làm những cái này để làm cái gì? Mình làm cái này để có ý nghĩa gì? Đúng không? Và nó cũng không xuất hiện sau một biến cố hay gì cả, maybe, nhưng mà có những rất là nhiều case nó xuất hiện một cách rất là bất ngờ, không ai biết gì hết. Một ngày, một buổi chiều tự nhiên đi làm về thấy khủng hoảng đó. Tất cả nhìn thẫn thờ, nhìn xung quanh nhận thấy rằng ủa, tại sao mình phải đi làm? Tại sao mình phải lấy chồng, sinh con, hoặc là để cái whatever gì đó, đúng không? Thì đối với em á, thì khủng hoảng hiện sinh nó là một cái sự chất vấn của con người về ý nghĩa của cuộc sống. Và thực ra là thậm chí là meaning á, gọi là meaning of life á, thì nó cũng là một cái từ rất khó là giải thích. Thì em chỉ đưa ra cái khái niệm như vậy thôi. Tức là nó sẽ khác với trầm cảm này. Trầm cảm là tê liệt, không làm gì được. Lo âu, làm quá nhiều, overthinking, đấy, panic. Buồn là gì? Buồn là nó chỉ thoáng qua thôi, ok, nó buồn. Nhưng mà khủng hoảng hiện sinh là nó tới bất ngờ, nó cái bùng một phát, và nó khiến mình đặt câu hỏi cho tất cả những thứ xung quanh trong cuộc đời của mình. Thì đó, khi mà bạn cảm thấy như vậy, thì bạn cảm thấy bạn có những suy nghĩ như vậy, thì đó chính là khủng hoảng hiện sinh. Qua phần tiếp theo câu hỏi của anh Linh, đó là tại sao ngày xưa người ta không có khủng hoảng hiện sinh? Đấy, nhưng mà thực ra là có mà anh. Nó chỉ không thể hiện ở trên bề mặt giống như cái thời này thôi. Khi chúng ta học về văn học của Việt Nam thời xưa, thì trong chiến tranh á, người ta sẽ có những kiểu khủng hoảng hiện sinh khác. Những cái tác phẩm như là Chiến tranh và Hòa bình nè, Những người khốn khổ nè, nó đều thể hiện cái nỗi khổ hiện sinh của họ. Là tại sao tôi phải sống trong một cái thời đại nó khủng khiếp thế này, nó phải khổ thế này. Chỉ là đối với lại những người mà cha mẹ thì đôi khi họ trải qua một cái thời gian khủng khiếp như vậy, họ sẽ cảm thấy rằng là họ sẽ không có thời gian để nghĩ nhiều về cái khổ của họ đâu. Tại vì họ phải tập trung vào việc gì? Họ tập trung vào việc sống sót. Khi mình tập trung vào việc sống sót, mình phải kiếm ăn, kiếm đồ, mình sống sót qua ngày, thì mình không có thời gian để suy nghĩ quá nhiều. Những cái người khác mà những nhà văn học đó, hoặc là những nhà văn học về cách mạng của Việt Nam đó, họ có thời gian để viết những cái nỗi khủng hoảng đó mà. Đời Thừa nè, Vợ Nhặt nè, Nam Cao nè, đó là những cái người mà viết rất nhiều về những cái khủng hoảng hiện sinh của xã hội trong cái thời đó. Thì khi mà giới trẻ bây giờ tụi nó sẽ không nhất thiết là phải suy nghĩ đến chuyện kiếm ăn này nọ kia. Không đói. Đúng, không đói. Thì nó sẽ có thời gian để suy nghĩ, tôi sống để làm gì? Đấy, bây giờ nếu như tôi theo một cái guồng như vậy, tôi sống để làm gì? Những cái có ý nghĩa gì? Tôi sẽ để lại được cái gì cho xã hội? Tôi thực sự giỏi cái gì? Tôi có giỏi hay không? Đấy, thì đó là cái
cái tiến trình suy nghĩ mà em thường giải thích cho phụ huynh và rất là nhiều bạn trẻ để hiểu rằng là mỗi thời đại á, nó có một kiểu khủng hoảng hiện sinh khác nhau. Chỉ là thường người ta thích so sánh. Và đôi khi em bảo rằng là đôi khi thế hệ trước á, họ thấy thế hệ trẻ này hơi sướng quá. Tức là họ cũng lo rằng là bởi vì ngày xưa đối với họ là họ phải cày, họ phải gọi là lăn xả thì họ mới sống được. Nhưng mà họ không nhận ra rằng là họ làm tất cả những chuyện đó để cho những đứa trẻ này có được một cuộc sống tốt hơn. Và khi nó có một cuộc sống tốt hơn rồi, nó sẽ có những cái vấn đề của riêng nó. Đó là vấn đề của tụi nó. Cho nên khi họ nhìn vào cái đó, một phần là họ sẽ cảm thấy rằng là tại sao nó yếu đuối thế? Tao sống chết mà tao đã nói gì đâu. Đấy. Đúng rồi. Nhưng một phần khác là bởi vì họ đã hy sinh một cuộc đời rất lớn của họ để cho những đứa trẻ nó có những điều kiện tốt hơn. Thế nên khi mà nó bỗng nhiên nó không được tốt như họ mong muốn thì họ lại đau lòng. Họ lại kêu là tao đã cố gắng cho mày được hạnh phúc rồi, tại sao mày không hạnh phúc? Thì đó là một trong những cái gọi là những cái gap, những cái khoảng cách thế hệ mà ở nước nào cũng có thôi. Đấy. Thì đó là một cái cách giải thích dễ hiểu để về lý do tại sao rằng là vào thời trẻ giờ này các bạn khủng hoảng nhiều thế. Và thực ra một cái nữa là bởi vì dạo này social media và internet nó giúp chúng ta thể hiện bản thân nhiều hơn, cho nên nó thấy nhiều hơn thôi. Và con người thì hay bị confirmation bias mà, thiên kiến xác nhận. Cứ thấy 1-2 case là nghĩ rằng tất cả thế hệ nó như thế. Thế ai cũng trẻ đẹp, cũng hạnh phúc, cũng vui vẻ, giàu có hơn mình đúng không? Đúng rồi đấy, thì đó cũng là một cái đó. Social media. Yes. Thế cái khủng hoảng hiện sinh này thì có gọi là một chứng bệnh không em? Tại vì là trầm cảm thì rõ ràng ảnh hưởng đến cuộc sống của mình này, mình không đi làm này, mình không tiếp xã hội. Thế cái khủng hoảng hiện sinh thì cái triệu chứng nó thể hiện ra nó ảnh hưởng gì đến cuộc sống của mình? Em nghĩ rằng là cái khủng hoảng hiện sinh đó thì nó nằm ở cái phần suy nghĩ và cảm nhận khá là nhiều. Và gọi là nó là một cái kiểu bệnh thì cũng không có, tại vì bệnh thì nó là luôn luôn nằm trong cái danh mục bệnh rồi đúng không? DSM-5, ICD-11. Thì khủng hoảng hiện sinh đối với em nó giống như là một cái trạng thái mà con người trải qua đấy, và nó là tiền đề của rất là nhiều cái vấn đề đến sau. Ví dụ như là mất động lực nè, mất niềm vui nè, và từ cái tiền đề đó có thể dẫn đến những cái vấn đề về tâm lý và tâm thần nó nặng nề hơn. Ví dụ như là trầm cảm nè, rối loạn về lo âu nè, hoặc là đó, nói chung là gần nhất là trầm cảm rồi. Mà chưa mà thì đó là về cái vấn đề rằng là về tâm lý tâm thần ở mức độ individual là cá nhân nha. Còn về còn rộng lớn hơn thì mình sẽ thấy rằng là tại sao cái vấn đề gì của xã hội nó đang tạo ra để cho người trẻ cảm thấy không có gì có ý nghĩa. Thì đó là một câu chuyện khác trong một ngành khác. Đấy. Thì nó không hẳn là một cái bệnh, nhưng mà nó là một cái trạng thái mà chúng ta cần thay đổi cái suy nghĩ để mình có thể kiểm soát nó tốt hơn. Đôi khi vẫn còn một chút khủng hoảng để mình nhận ra giá trị của mình nằm ở đâu, nhưng mà chúng ta cần có những cái sự thay đổi về nhận thức để mình giúp mình vượt qua nó tốt hơn, chứ không để nó kiểm soát mình. Đấy. Thế nếu mà có một bạn giả sử đến một cái chuyên gia tâm lý mà bạn ấy bảo là đấy thì bây giờ em không thấy cái mục đích sống của em làm gì, không hiểu tại sao ngày nào cũng phải dậy, em cũng phải đi làm, cũng phải cố tiết kiệm tiền để mua nhà mua xe, thế nó vất vả, có cuộc sống nó không có ý nghĩa. Thế thì là làm sao? Bây giờ có hai phương án: một là cho bạn quay lại đi cày ruộng như là cha mẹ cho đói, thì lúc đấy thì sẽ có cái nỗi lo lớn hơn đúng không, khỏi phải lo về tâm lý. Thì anh nói vui là như thế thì một cách, thế còn cách nữa thì có cái phương án nào để giải quyết những cái vấn đề này hả? Em sẽ phải chặt ngay câu hỏi của Linh ngay đoạn đấy để em phải nói một cái mà em nói rằng là những cái mà gọi là những cái giải pháp ngắn hạn, ví dụ như là cho lên ruộng rồi cho học kỳ quân đội đó, nó không có work. Nó không work tại sao? Tại vì đó là một cái giải pháp tình thế. Rất là nhiều case rồi, tại vì cái sự thay đổi của con nít ở những cái bạn trẻ trong một khoảng thời gian ngắn như vậy, tức là các bạn vô đó các bạn được rèn luyện này nọ kia, đúng, nhưng mà cái vấn đề là các bạn không thay đổi ở cái tầng gọi là tầng nhận thức, bạn chỉ thay đổi cái tầng thói quen thôi. Và khi các bạn trở về cái gọi là những cái môi trường cũ thì nó cũng y chang vậy à, đúng không nào? Tại vì các bạn không có khi mà trở về môi trường cũ, nhà mình thì bạn đâu có bất cứ thêm một cái động lực nào để các bạn duy trì cái lối sống đó đâu, bởi vì nó không cần thiết. Đấy. Thì bây giờ nói về cái vấn đề là làm sao để cho giới trẻ nó giải quyết được cái vấn đề này, thì bây giờ em sẽ trả lời câu hỏi này từ hai phía nha. Một phía nếu như bây giờ nó đi gặp một chuyên gia tâm lý, counseling đi, thì cái người counseling gọi là tham vấn tâm lý trong tiếng Việt á, họ sẽ tập trung vào những thứ gì đó ngắn hạn. Ok, bây giờ ở trường có vấn đề gì, ở chỗ làm có vấn đề gì, ba mẹ có vấn đề gì,
đó, họ sẽ tập trung những thứ ngắn hạn để họ giải quyết, họ đưa ra một số cái case, một số cái lời khuyên để giải quyết đấy. Nhưng nếu mà nó đi gặp một chuyên gia trị liệu tâm lý, đúng không, kiểu như clinical rồi, thì người ta thay vì đưa cho nó những cái câu trả lời đó, người ta sẽ đi cùng nó để khám phá trong não nó nè, trong quá khứ nè, trong môi trường xung quanh nè, tất cả cái gì đó đã tạo nên cái con người đó ngày hôm nay đó. Thì khi đó là một cái tiến trình dài hơi hơn đấy. Rồi thì bây giờ đó là cái hướng mà gọi là về tâm lý đi, mình gặp chuyên gia đi nó khác. Nhưng mà xã hội thì có rất là nhiều cách để mà nó gọi là kinh doanh những cái giải pháp cho khủng hoảng tâm lý. Em có liệt kê hết rồi. Đầu tiên á, là gọi là em gọi tụi nó là giải pháp về năng suất. Bạn cảm thấy khủng hoảng nảy sinh là bạn chưa đủ giỏi, bạn phải phát triển bản thân, bạn phải giỏi hơn cái này, giỏi hơn cái kia. Chúng tôi sẽ bán cho bạn các khóa học khóa học quản lý thời gian, khóa học về đặt mục tiêu rồi gì đó. Mấy cái này đâu có bây giờ hết đâu. Tức là nó sẽ đổ ngược lại cái vấn đề đó về mình là ok, bạn buồn bởi vì bạn chưa đủ giỏi, kiểu vậy. Nhưng mà cái gọi là sự so sánh liên tục đó, nó không giải quyết được cái cốt lõi của vấn đề. Thì đó là một trong những cái vấn đề ha. Và cái giải pháp thứ hai á, mà em hay gọi là giải pháp triết học. Đó là những cái course ngắn hạn học về triết học, học về tâm lý, học về chữa lành hay gì đó. Nó cũng y chang vậy. Tức là họ sẽ tự gán vào bản thân họ là bây giờ tôi là người khắc kỷ, tôi là người khắc kỷ thì tôi sẽ không có emotion, tôi sẽ này kia. Nó cũng rất ngắn hạn luôn. Tại vì sao? Tại vì các bạn không thể nào thay đổi nguyên một cái cuộc sống của bạn chỉ vì một cái course được đó. Và cái thứ ba là một cái kiểu hơi kiểu cynic nữa, là những cái đứa bảo là cuộc sống nó không có ý nghĩa gì cả, cho nên là cứ sống vật vờ như vậy đi. Thì nói chung đối với em, cả ba cái giải pháp tình thế mà xã hội đang cố bán cho mọi người á, nó đều không có trả lời về mặt long term được, nó không có lâu dài. Thì nhưng mà cũng không thể nào gọi là bác bỏ hoàn toàn. Em bây giờ thì em đỡ hơn hồi xưa. Cái thời mà em còn trẻ thì em rất là cực đoan ở chỗ rằng là nếu không phải là khoa học thì không được làm gì hết. Nhưng mà ok, bây giờ em lớn tuổi hơn thì em nghĩ là ok, có những cái mà nó thuộc về short term, nó ngắn hạn hơn thì cũng ok. Nhưng mà các bạn cần hiểu rằng là để giải quyết cái vấn đề đó long term, mình cần chuyên gia đấy. Và những chuyên gia này nó phải là những chuyên gia legit, được đào tạo đàng hoàng, để họ có thể đi sâu vào trong tâm thức của bạn, đi sâu vào trong tâm lý của bạn, để họ đưa được cái nguyên nhân, đưa được cái xu hướng hành động của bạn, và từ đó chúng ta cùng thay đổi trong một cái long term hơn, thay vì là kêu là bạn đừng làm cái này nữa, đừng làm cái kia nữa. Again, short term, long term. Yeah. Anh thấy cái này rất là hay nha, là anh lần đầu em nói ra em mới ngộ ra là cả một cái chương trình về longevity này, anh nói ra giả là sau này các bạn có ốm về già, các bạn ốm bệnh gì ý, thì cái ngọn nguồn của nó là bắt đầu từ lúc trẻ rồi. Tức là và nó có hai loại, một loại là ví dụ như kiểu bị sang chấn, cái gì đó đặc biệt nó xảy ra, nó làm cho bạn đến bệnh, thì cái đấy như là sang chấn tâm lý nhá, thì nó là cái bất khả kháng, hoặc là nó xảy ra đột ngột. Thế nhưng mà còn cái mà như kiểu như là tiểu đường hay cái gì, trừ lý do gen chứ thứ ra thì đấy là do lối sống, và cái lối sống đấy không phải là chỉ 1-2 năm mà bạn đã tiểu đường ngay, mà nó là cả một thời gian dài. Thế thì như em giải thích, thế thì tâm lý học sau này bạn ấy xảy ra một cái vấn đề giữa lúc 28, 29, 30 tuổi, có thể 40 tuổi, midlife crisis, bạn ấy có một cái vấn đề là gì đó. Thế thì không phải là chỉ có 1-2 năm mà đùng một cái là bạn ấy phát ra cái vấn đề đó. Tức là mà cả cái quãng đường dài là nó có những cái triệu chứng nó tụ họp lại, đúng không? Thế nếu như thế, ví dụ anh giả sử bị tiểu đường thì bác sĩ sẽ cho thuốc tiểu đường. Thế còn bên tâm lý học thì giải quyết như nào? Thì bên tâm lý học lại cũng là bác sĩ cho thuốc, rồi xong đó rồi lại có chuyên gia tâm lý để nói chuyện, để gỡ từng cái khúc mắc cho bạn. Thì đấy, anh Linh bây giờ anh Linh đã hiểu đúng mô hình của em luôn rồi đấy. Tức là đầu tiên mình cứ phải sinh học trước đã, đúng không? Cái gì mà nó gọi là nó cầm nắm được mình cái target đó đầu tiên, đúng không? Bây giờ ok, bây giờ thì tôi biết trong quá khứ của bạn nó là một cái cục rất lớn để nó ảnh hưởng đến bạn ngay từ bây giờ. Nhưng mà cái cục rất lớn nó đi theo bạn cả đời rồi. Không thể nào mà không thể nào mà bây giờ tôi làm cái gì đó cho một cái loại thuốc gì đó mà nó giải quyết hết được. Không có, hoàn toàn không thể. Đấy. Thì cái vấn đề đó là cái vấn đề long term, thì bạn không thể giải quyết được nhiều bằng thuốc được. Thuốc là gì?
ví dụ như bây giờ bạn tập thể dục thể thao, bạn bị đứt dây chằng đi, đúng không? Thì khi đó bạn đau quá, thì cái việc rằng là physical therapy nó cũng không thể giúp bạn liền được. Nhưng mà medical, tức là thuốc á, nó giúp bạn liền được, nó giúp bạn giảm đau nè, đúng không? Nó giúp cho bạn ok, nó giúp bạn giảm đau để bạn đi trị liệu được, nó giúp cho bạn giảm đau để bạn sống tiếp được. Tức là cái hay của medical là gì? Nó giúp chúng ta function được, vận hành được bình thường, và từ đó chúng ta quay ngược trở lại giải quyết những vấn đề trong quá khứ và xây dựng những kỹ năng hoặc là những cái hành vi sống tốt hơn qua trị liệu tâm lý cho tương lai. Đó chính là longevity. Thì đó là một cái là cho nên một cái là nó dán lên cái vết thương đó chúng ta, để chúng ta đi lên, chúng ta học, chúng ta có thể vận hành trở lại như một người bình thường. Trong lúc đó chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta đi vào những cái vấn đề trong quá khứ, những vấn đề trong quá khứ để tương lai chúng ta sẽ không lặp lại nữa. Thì đó chính là một cái mô hình hoàn toàn perfect trong một cái thế giới hoàn toàn hoàn hảo, đúng không? Đấy. Thì đó là cái mà em nghĩ rằng là tất cả mọi xã hội đều hướng tới, là tâm thần và tâm lý luôn luôn đi chung với nhau, cũng giống như là medical đi chung với là physical therapy vậy. Đó là những cái trị liệu trị liệu thể thao rồi đó, nó phải đi chung với nhau. Đấy. Thế cái chương trình Gen Health này của mình là chú ý vào phòng bệnh hơn chữa bệnh nhé. Thì nếu mà giả sử với cái bệnh bệnh phổ biến ấy, thì anh có lời khuyên là các bạn trẻ là tập luyện này, ăn uống này, ngủ nghỉ này. Đó, từ một lối sống lành mạnh thì sau này sẽ về già thì sẽ được hưởng. Thế thì bây giờ nếu mình chuyển cái bạn đấy sang bên tâm thần học, tâm lý học đi, làm sao để các bạn trẻ bây giờ tầm 20, 21, 22, thế bây giờ cái lối sống của các bạn phải như thế nào để sau này nó không nổ ra những cái vấn đề về tâm lý học như thế, lúc đấy lại tìm cách chữa? Bây giờ nếu mình nói về những lời khuyên đi, thì thực ra nó rất là giống nhau. Kể cả bên về vật lý, kể bên tâm thần nó y chang nhau. Bây giờ mình cũng có nghiên cứu rằng là nếu bây giờ tập thể dục mỗi ngày 20 phút thôi, đi bộ thôi, thì cũng đã giải quyết rất là nhiều được vấn đề về tâm lý rồi, về tâm thần rồi, đúng không? Não mình tiết ra nhiều cái hormone hơn, nhiều dẫn truyền thần kinh hơn, nó giúp cho mình bình tĩnh hơn, stable hơn. Thì nó có rất là nhiều những lời khuyên đó, và nó giống nhau. Tại vì rõ ràng những lời khuyên cho bên physical là nó cũng sẽ là physical, nó cũng là não thôi mà, đúng không? Thì nó cũng sẽ khiến mình trở nên tốt hơn. Thì cái đầu tiên em nghĩ rằng là nếu mà muốn nói về longevity thì đó nên chúng ta nên bỏ cái suy nghĩ rằng là phòng tránh nó. Em nghĩ cái khi nào chỗ này, đối với những thứ gì đó nó physical và long term, ví dụ như bây giờ tiểu đường nè, nó ví dụ như bây giờ là những cái vấn đề về body rồi, nó rất là khó tránh, đúng không? Chúng ta có thể ngừa được. Nhưng nó đối với lại tinh thần, tâm thần và tâm lý á, thì đó là những cái nó trừu tượng hơn. Để nó nói về cái vấn đề về là feeling, cảm xúc về suy nghĩ của mình nha. Nó trừu tượng hơn, nó khó đoán hơn. Thì cái việc xây dựng một cái gọi là xây dựng cái khả năng kiểm soát cảm xúc và hành vi thì tất nhiên là có. Nhưng mà trước cái việc đó xảy ra thì mình phải hiểu rằng là ok, cảm xúc là bình thường. Không có cảm xúc nào là tệ, không có cảm xúc nào là xấu, là tốt hết á. Không có good and bad emotion, không có good and bad feelings. Tất cả feelings, tất cả emotion đều có lý. Bạn buồn tại vì bạn cảm thấy đang thiếu vắng một cái gì đó, đúng không? Bạn vui vì bạn có một cái gì đó. Bạn cảm thấy sợ vì bạn cảm thấy là ok, sợ nó giúp cho mình mà. Cái nỗi sợ nó bảo vệ mình mà. Mình biết cái gì là threat, đúng không? Cái sợ chính là cái mà giúp cho chúng ta cảm giác là ok, cái gì là threat, nó giúp tổ tiên chúng ta sống nè. Giờ cũng thế. Đấy. Thì khi mà bạn nhận ra được điều đó thì bạn sẽ nhận ra rằng là ok, tôi có quyền buồn. Tại vì xã hội nó rất là hay look down, nó rất là hay chì chiết những cái người mà họ buồn. Xã hội không thích những người buồn anh ạ. Xã hội thích những cái người mà họ luôn luôn upbeat, vui vẻ và luôn thể hiện rất là mọi thứ. Nếu mà thể hiện nỗi buồn, depression nhiều quá thì mọi người bảo là ok. Lúc đầu thì mọi người còn sẽ kiểu là vui vui. Thật ra sau đó mọi người sẽ kiểu rằng là than nhiều quá, mệt quá, ảnh hưởng quá, negative quá. Đúng rồi. Đấy. Nhưng mà thực ra con người là một cái fluctuation như vậy. Đó. Thì việc đầu tiên mà em muốn các bạn thay đổi đó là về mindset hoàn toàn luôn. Đó là hãy xem tất cả những emotion của mình đều là sự cần thiết. Và hãy bỏ cái kỳ vọng về một cái tương lai nào đó mà bạn sẽ cảm thấy happy 100%. Nó không có tới đâu. Cái vấn đề của khủng hoảng hiện sinh là quay lại chuyện đó, thì có rất là nhiều bạn nghĩ rằng là ok, bây giờ mình đang khủng hoảng và nếu mình làm cái ABC thì mình sẽ có một cái cuộc sống đó happy. Nhưng không, cuộc sống là một cái continuous, đúng không? Nó là một cái diễn biến liên tục.
Và chỉ khi bạn nhận ra rằng là ok, đối với diễn biến liên tục như vậy thì niềm vui hay nỗi buồn đều có cái khoảng thời gian của nó, đều có cái duration của nó, và nó đều pass, đều qua, thì lúc đó bạn sẽ cảm thấy rằng là ok, I am ready, tôi sẵn sàng cho tất cả mọi thứ. Còn nếu như bây giờ bạn đang cố làm một cái gì đó để sau này tôi không bị như thế, thì khi mà lỡ bạn bị như thế thật á, vì nó có nhiều lý do mà, bạn còn sụp đổ hơn. Anh có hai cái hypothesis về cái vấn đề này nhá, mà thực ra cái này cũng sẽ cái cuộc đối thoại này cũng sẽ là khá tương phản đấy, tại vì là tính cách bản tính của anh sẽ khá là mạnh mẽ, thì anh cũng hầu như không bao giờ bị vấn đề về tâm lý. Thế thì anh sẽ rất là khó đặt mình được vào vị trí của các bạn trẻ, như mà em nói là có thể có yếu đuối hay có vấn đề gì đó, nhưng mà anh lại rất là tính, anh lại rất là tò mò, cho nên muốn tìm hiểu. Thế thì anh để anh mà tìm hiểu thì anh sẽ bao giờ anh đặt một cái giả thuyết, hypothesis, anh đặt giả thuyết xong rồi đi tìm cách chứng minh là cái giả thuyết đấy để nó đúng hay nó sai, hoặc là anh nói chuyện với những người công tác như là em, hay những người làm việc vì nhiều vấn đề đó, thì họ sẽ giải thích để cho anh. Thế cái giả thuyết thứ nhất của anh là cái lý do mà các bạn khủng hoảng hiện sinh thì liệu có phải là vì cái expectation của các bạn ấy quá cao không? Tức là bạn mong muốn cái này, nhưng mà cùng các bạn không đạt được, là kiểu như là cuộc sống của mình nó không đáng, hay là mình không có, cuộc sống của mình không có giá trị. Thì đấy là cái hypothesis thứ nhất. Thì em thì Sơn nghĩ sao về cái đó? Em nghĩ là đó là một cái hypothesis hoàn toàn có cơ sở, tại vì mình có khá là nhiều cái nghiên cứu về chuyện đó rồi. Tức là cái ảnh hưởng của môi trường lên cái state, tức là cái state of mind, tức là cái tình trạng, cái hiện trạng về tâm lý của các bạn á, rất là rõ ràng, đúng không? Trong cái thời đại social media rồi mạng xã hội, rồi rất là nhiều áp lực để thể hiện cái tôi, cũng như là cái áp lực về chuyện bị sợ bị đánh giá. Em nghĩ là anh có thể thêm vào cái hypothesis của anh, đó là không chỉ về expectation mà các bạn còn sợ bị đánh giá nữa. Đây là cái key rất là lớn, và em đã nói chuyện với khá là nhiều Gen Z và các bạn sợ bị đánh giá rất là nhiều, tới mức mà các bạn sử dụng cái gọi là humor, cái gọi là cái khiếu hài hước của mình đó, để che giấu đi những cái sự lo âu về sợ bị đánh giá của mình. Cho nên cái hypothesis của anh hoàn toàn em thấy hợp lý. Đó là cái kỳ vọng của xã hội. Nó thật sự là kỳ vọng của xã hội mà. Các bạn bây giờ ba mẹ của họ nè, trường lớp của họ, bây giờ các bạn sướng, các bạn phải đưa, bạn có trách nhiệm này, có trách nhiệm kia, các bạn có nhiều tiềm năng lắm. Đấy, thế là nó thành áp lực của xã hội lên ngoài lên, đúng không? Rồi từ bên trong nhận ra là ok, tại sao mình chưa đạt được cái gọi là ultimate, tại sao mình chưa đạt được cái gọi là nó tối ưu của mình. Đó, thế là nó bị distortion, nó bị chênh nhau liền. Thế là đâm ra là một là depression, không muốn làm gì nữa, tê liệt, kệ hết, tôi không quan tâm nữa. Hai là khủng hoảng, tức là bây giờ tôi làm gì tôi cũng không thấy rằng là nó có ý nghĩa gì hết. Bây giờ tôi đi làm, tôi được tiền nhiều hơn, nó có ý nghĩa gì? Chẳng lẽ tôi chỉ đi làm để làm đến cuối đời? Thì đó, đúng. Và ngoài ra thì em nghĩ là cái giả thuyết số 1 này có thể thêm được vào cái phần là các bạn sợ bị đánh giá nữa. Tại vì mỗi lần các bạn cũng muốn thể hiện bản thân mình nhiều hơn. Các bạn cũng muốn rằng là ok, bây giờ mình muốn đạt được cái mục tiêu 100% của mình thì mình phải lăn xả hơn. Nhưng mà lại sợ bị đánh giá. Sợ bị đánh giá rằng là bạn quá cringe, bạn cố quá nhiều. Rất là nhiều các bạn cảm thấy rằng là bởi vì xã hội nó hay đưa những cái câu chuyện thần đồng rồi này nọ kia lên á, là các bạn cảm thấy rằng là nếu như bây giờ tôi không giỏi hẳn, tôi không giỏi nhanh thì có nghĩa là tôi không giỏi, tức là các bạn bỏ luôn. Thì nó càng khiến cho các bạn cảm thấy rằng là ok, tôi khủng hoảng, một là khủng hoảng, hai là depressed. Đấy. Thì đó là hai cái em nghĩ là anh có thể thêm vào cái giả thuyết số 1 của anh về cái phần sợ bị đánh giá. Em nghĩ là một cái tương quan rất là ok. Có cái chuyện vui về người châu Á mình là hay so sánh và hay ép con là phải thấy thằng này nó giỏi nói thế này thế kia, mà sao mày học kém thế, học ngu thế. Mà em có đứng vị trí thứ 2 trong lớp thì sao hỏi là tại sao mày không đứng thứ nhất? thì có cái câu chuyện đùa là anh với bạn hay trêu với nhau là có một bạn người Hàn Quốc ấy, gốc Hàn Quốc mà lớn lên ở Mỹ ấy. Bạn đấy là tốt nghiệp liệu đặc nhiệm của Mỹ này, bạn ấy tốt nghiệp y khoa Harvard. Bây giờ bạn thành là phi công vũ trụ này. Xong rồi cái chiêu nhỏ, may mà mẹ mình không quen mẹ nó, chứ mà mình mà quen mẹ nó thì chắc là về nhà không ngóc đầu lên nổi. Đó là thực ra anh biết không, đó là em sẽ nói thêm cho này một chút. Cái mà notion về Asian parents là phụ huynh châu Á nó còn rất là nhiều rồi. Và có một cái rất là thú vị là dạo gần đây rất là nhiều phụ huynh, cái thời 8X 9X họ thành phụ huynh rồi á, thì họ nghĩ rằng là họ đã trở nên tốt hơn rồi. Họ kêu là tôi không ép buộc con cái, tôi chỉ muốn con cái happy, tôi chỉ muốn con cái làm hết sức thôi. Nhưng
Khi ví dụ họ nói rằng là ok, tôi chỉ muốn con cái làm hết sức thôi, nhưng mà hết sức như thế nào là quyền của tôi. Bây giờ họ thấy nó mà học, ví dụ học được đến số 2 đi, thì họ sẽ không nói là tại sao mày không giỏi thằng kia, người ta không nói vậy nữa. Người ta sẽ nói rằng là ba mẹ biết con thấy là chưa hết sức, bây giờ con phải học thêm nữa, con phải thêm nữa. Đấy, giờ ba mẹ không an tâm là con đứng nhất, nhưng mà nhưng mà con phải hết sức. Đấy, đó là hết sức như thế nào là quyền của ba mẹ. Đó cũng là một kiểu y chang như cũ thôi, bình cũ rượu mới, y chang vậy. Hoặc là cái thứ hai là một kiểu toxic positivity, đúng không? Phụ huynh sẽ kêu là ba mẹ bây giờ không có ép buộc con làm gì hết, ba mẹ muốn con hạnh phúc thôi. Câu đó chắc em nghĩ là nhiều bạn cũng nghe rồi đó. Nhưng mà cái câu đó có nghĩa là gì? Nó sẽ đi kèm một cái áp lực là gì? Phải hạnh phúc, đúng không? Bây giờ mà nó than một phát kêu là con trầm cảm, con buồn, kêu là mày có gì đâu mà buồn, mày đâu có chiến tranh chiến đồ đâu mà mày buồn, tại sao mày buồn, tao cho mày hết cái này, tại sao mày buồn? Đó, không được phép hạnh phúc, tức là không được phép buồn luôn. Đó cũng là một loại áp lực từ Asian parents y chang vậy. Thì expand như vậy để mình hiểu rằng là đó, thì qua là cái ý giải thuyết một của mình, anh sẽ thấy rằng là xã hội nó cũng có những cái, tức là xã hội nó repackage thôi, cũng là những cái áp lực y chang như vậy, nhưng mà nó repackage, nó đưa lại thêm một cái hướng mới. Và đứa trẻ thì nó cũng chỉ là 18, 19 thôi mà, kiểu vậy. Thì hoặc là cùng lắm 25. Thực ra một con người thì phải đến 31 tuổi thì gọi là cái prefrontal cortex, tức là cái thùy não trước còn mới phát triển hoàn toàn mà. Thì khi đó thì cái khoảng thời gian từ 18 đến 31 là một khoảng thời gian để explore mà. Tụi nó có những cái khủng hoảng chuyện rất là bình thường. Nhưng mà cái áp lực đó, rồi áp lực đồng trang lứa, rồi là sợ đánh giá như hồi nãy mình có bàn đó, thì cũng là một trong những cái tác nhân khiến tụi nó có nhiều khủng hoảng. Cái giả thuyết thứ hai của anh là tạo tập luyện thể thao, hoặc là tạo cho mình những cái gọi là, anh gọi là cái mini, cái sang chấn mini đi, một cách có chủ định, thì nó sẽ tạo nên một cái sự lì lợm trong tâm lý. Tức là anh lấy ví dụ tập thể thao, đúng không? Nếu mà bạn thật sự bạn tập luyện thể thao, bạn tuần bạn tập 3-4 buổi, buổi nào cũng rất là mệt, rất là căng thẳng. Thế nhưng mà cái đấy là cái là mình kiểm soát, tức là mình control cái đó, mình đi tập hay không đi tập là quyết định của mình tập có mệt đến bao nhiêu là quyết định của mình. Thế nhưng mà cứ mỗi một lần mệt như thế, nó tạo nên một cái rằng mình vượt ngưỡng, cho trong đầu là có gì đấy nó rất là chai lì. Cái mà anh muốn nói là liệu những cái khó khăn nhỏ mà mình tự mang đến cho bản thân mình trong cuộc đời, dù là tập thể thao hay là dù đi ra ngoài va chạm hay đi làm thêm, có gặp hay là gặp trắc trở này gặp trắc trở kia, những cái trắc trở nhỏ như thế thì nó cũng như là kiểu mình rèn luyện cơ bắp để lúc nào đó mình cần phải bung ra, mình làm cái việc gì lớn, hay là về vấn đề tâm lý thì là mình gặp một cái trắc trở lớn thì mình không bị ảnh hưởng nhiều hơn. Thế ví dụ một bạn đi làm bị sếp chửi, hai bạn đi làm, một bạn là bị sếp, hai bạn đều bị sếp chửi mắng giống hệt nhau vì công việc của bạn làm không đạt. Cái đấy chuyện rất là bình thường, ai đi làm cũng từng gặp rồi, đúng không? Thiếu kinh nghiệm thì là làm sai thì bị mắng. Đấy, nhưng mà cái bạn mà đã từng va chạm rồi ấy, và gọi là cái tâm lý của bạn ấy vững, thì bạn ấy sẽ vượt qua cái đó dễ hơn là những bạn mà được bảo bọc như là trong trứng ở nhà ra và đi làm. Thì đấy là cái giả thuyết thứ hai của anh. Em nghĩ rằng là cái này rất là thú vị, là một cái tiền đề và em sẽ nói khá là dài thôi, sorry em nói trước. Cái này em sẽ chia ra làm 3 phần. Phần đầu tiên là cái ý đúng trong cái nói của anh Linh. Cái mà chúng ta gọi là liên tục chúng ta tạo ra những cái challenge, những cái thử thách cho mình, và về physical, về cơ thể, hay là thậm chí về mental đi, thì đều là những cái mà chúng ta tạo ra resilient, đúng không? Sự dai, là cái sự bền bỉ đó, cái sự bền bỉ. Đúng. Và bền bỉ là một cái discipline, bền bỉ là một trong những cái mà nó rất là cần thiết cho longevity, em hoàn toàn đồng ý. Nhưng mà cái key ở đây á, đó là chúng ta đang nhìn rằng là tất cả mọi người đều start ở chung một điểm về physical. Đây là cái mà đây là cái chỗ lỗ hổng mà em nghĩ rằng là cái hypothesis thứ hai của anh Linh nó đang bị hỏng chỗ này. Chúng ta đang mặc định rằng là ok, có thể là bởi vì bạn được nuôi dưỡng, được bảo bọc, hoặc là có thể là bởi vì bạn thể trạng bạn yếu thì bạn cố lên một tí cũng được. Nhưng thực ra nếu mà chuyển sang về cái hướng mà tâm thần và tâm lý á, thì nó phức tạp hơn. Em lấy ví dụ, nếu như một người có sinh ra với một cái hội, em gọi là ADHD đi, để cho nó dễ hiểu, gọi là rối loạn tăng động giảm chú ý đi, và nó kéo dài đến
lúc mà họ là người lớn. Thì có những người bị cái hội chứng này á, và thực ra là khá là nhiều nha, và nó càng ngày càng tăng. Bây giờ ở bên Mỹ em nhớ theo WHO á, đó là cứ 10 trẻ em sinh ra là một đứa là ADHD rồi. Thì khi mà sinh ra với cái hội chứng này thì có nghĩa là họ không thể tập trung được và họ rất khó để tạo nên thói quen. Cái vấn đề đây là gì? Họ hiểu hết. Họ hoàn toàn hiểu rằng là ok, tôi sẽ tôi đi tập đều nó sẽ tốt hơn, tôi sẽ quen này nọ kia. Nhưng cái dopamine, ví dụ có rất là nhiều nguyên nhân cho ADHD nha, nhưng mà em lấy cái ví dụ về sinh học cho nó dễ hiểu, đó là cái dopamine của họ thấp thì sao? Ví dụ như bây giờ anh sinh ra với 100% bình xăng của anh là anh make sense, anh tập luyện ok, nhưng những người họ sinh ra mới chỉ 30% thì sao? Có nghĩa rằng là 30% là gì? Có nghĩa rằng là để vận hành như một người bình thường, đối với họ là gần hết xăng luôn rồi. Đúng không nào? Thậm chí đối với những người ADHD, họ miêu tả cái việc mà họ ra khỏi giường mỗi buổi sáng. Anh buổi sáng vậy, anh thức dậy đúng không? Anh ra khỏi giường, anh cầm cái kem đánh răng lên, anh đánh răng, đó là một cái gì đó rất là bình thường đối với anh. Anh không nghĩ nhiều về chuyện đó, đúng không? Là tại vì nó nó chẳng mất gì của anh, cả tại nó không mất gì năng lượng của anh. Nhưng đối với những người ADHD chẳng hạn, đúng không? Hoặc là họ đang trong cái cơn trầm cảm chẳng hạn, cái việc mà ra khỏi giường thôi á, là họ đã không có sức rồi. Để chúng ta đang nói về thể chất luôn nha. Họ có thể đang rất là khỏe về thể chất, không có bệnh nền gì cả, nhưng cái não trạng của họ liên tục khiến cho họ là họ tê liệt. Nó gọi trong tiếng Anh nó gọi là executive dysfunction và executive paralysis của ADHD. Nằm im luôn, không làm được gì, có những ngày không thể nhấc lên được cái tay, và họ không có vui đâu nha. Họ trong là tại sao mình không thể ra khỏi giường, tại sao mình không thể cầm lên và đi được. Thì đó là cái mà và họ phải bắt đầu là ok, bây giờ hôm nay tôi phải cố đánh được cái răng. Thì cái việc mà họ cầm cái bò chải đánh răng lên, vặn cái nắp kem đánh răng ra và họ đánh răng thôi, cái hành vi đó thôi nó cũng đã tốn rất nhiều sức của họ rồi. Thì khi mà chúng ta đang ở cái góc nhìn đó, thì cái việc mà suy nghĩ rằng là tại sao bạn không cố lên á, nó hơi bị đồng hóa. Và như em nói, không chỉ là cái này nha, không chỉ ADHD nha, rất nhiều những cái vấn đề gọi là khác, ví dụ như OCD nè. Chúng ta nói nhiều về OCD nhưng mọi người không hiểu rõ được thực sự OCD nó khủng khiếp thế nào. Tức là bây giờ nha, anh xong, ví dụ một người OCD, anh xong hết rồi, mọi thứ chuẩn bị chỉ đi tập thôi, anh kiếm không ra cái dây giày màu đỏ mà anh thích. Và họ sẽ lục tung cái nhà luôn, tại vì đối với họ là obsessive nè, tức là họ bị obsessed với chuyện đó. Nếu như họ, tức là họ obsessed rằng là họ phải làm được cái đó, nếu mà không làm được thì họ sẽ có chuyện đó rất là tệ xảy ra, và họ mất nguyên cái thời gian họ đi obsess over một thứ gì chẳng hạn. Như là hoặc là bây giờ ví dụ như là họ đi ra ngoài mà họ nhận ra rằng là mình bước ra khỏi cửa nhưng mà hình như mình bước chân trái, tức là họ vô vải, nó obsessive thought mà, đúng không? Thì cái hypothesis của anh nó đúng ở cái mặt gọi là lý tính, và cho nên nếu chúng ta gọi là có một cái khởi phát nó bình đẳng với nhau. Nhưng mà thực tế xã hội thì chúng ta đều biết là nó không có bình đẳng. Và khi mà chúng ta nói rằng là ok, đó là bởi vì các bạn được bảo bọc quá, thì chúng ta sẽ vơ một cái nhóm rằng là tại vì các bạn lười, các bạn không chịu. Thực ra không phải vậy. Có những người mà thực sự rằng là não của họ bắt họ nằm, kiểu mình paralyzed gì như vậy. Và em còn là một người như vậy mà. Đến năm 30 tuổi em mới uống thuốc ADHD lần đầu tiên á, thì đó em mới cái miêu tả bản thân em đó là cái cảm giác mà khi em uống viên thuốc đó xong rồi đầu em nó bỗng nhiên nó im lặng á, kiểu là bây giờ mình đánh răng là mình đánh răng thôi. Đó là một cái cảm giác rất là tuyệt vời. Nếu như là ok, nếu là 30 năm trong cuộc đời mình đó là mình chạy bằng một cái chân, tức là chạy bằng một chân, người ta chạy bằng hai chân, mình chạy bằng một chân thôi. Bây giờ mình thêm cái chân giả đấy, giờ mình được thêm bình xăng đấy, thì cái hypothesis của anh Linh, anh chỉ còn thêm một cái góc nhìn đó là anh bỗng nhiên cảm thấy rằng là thì ra rằng là có rất là nhiều bạn, họ không phải là họ không muốn longevity, họ không phải là bởi vì họ được bảo bọc, mà bởi vì họ đang có một bức tường ngăn cách quá lớn để có được những cái thói quen về longevity. Tức là người ta xuất phát từ 0 thì các bạn nên xuất phát từ -10 nhé, từ âm 10 nhé. Vì cái lý do âm nhiều. Đó là những cái bạn, em nói là những cái bạn sinh ra là như thế thì mình không nói nha. Còn có rất là nhiều bạn, ví dụ như là những sang chấn về gia đình nè, hoặc là những cái sang chấn về trong quá khứ nè, nó cũng có thể tạo ra những cái vấn đề tương tự anh Linh. Thì khi mà em sẽ quay lại cái ý đầu tiên của anh Linh, đó là anh Linh nói rằng là bản thân anh Linh rất là khó để đồng cảm với những cái bạn đó, tại vì anh không có trải qua những cái vấn đề đó. Thì ở đây trong tâm lý học em có một cái quan điểm của riêng em, và thật ra cũng được agree rất là nhiều bởi rất là nhiều nhà tâm lý học, đó là
cái gọi là đồng cảm và thấu cảm á, nó hơi overrated. Tức là sao? Tức là đôi khi mình nghĩ rằng là mình phải cảm nhận được cái niềm cái sự khổ đó mình mới có thể gọi là mình mới hiểu người ta được. Nhưng thực ra không phải. Thực ra không phải. Nó khá là overrated. Bây giờ rất nhiều người nói là tại sao anh không thông cảm với người ta, tại sao anh không đồng cảm với người ta. Em bảo anh không cần như thế. Anh chả cần phải cảm thấy tôi thấy đồng cảm với bạn, tôi không cần cảm thấy ok với bạn. Nhưng đối với tôi thì cái việc đồng cảm và tạo điều kiện cho bạn là một điều tốt, thì tôi chọn là điều tốt thế thôi. Tôi không cần phải cảm thấy gì hết, tại vì tôi là một người tự lập từ trước đến giờ. Tôi không thấy rằng là cái đó có gì khó đối với tôi cả. Nhưng tôi biết rằng là nếu như bây giờ ok về longevity đi, nếu như bạn giải quyết được cái này thì tôi tin là bạn sẽ longevity được, thì tôi làm thôi. Tôi không nhất thiết và tôi phải cảm thấy gì các bạn. Và nếu mà tôi không cảm thấy thì cũng không có nghĩa là tôi nấu lạnh hay gì cả. Đó là một cái mà em muốn nói rất là strongly gần đây, đó là mọi người focus quá nhiều về chuyện là phải moral, phải đạo đức. Có rất là nhiều người họ khó cảm cho người khác, cũng không thể trách họ được, tại vì họ được raise khác này, hoặc là họ có một cái emotional profile nó khác. Thì cái key của em luôn luôn muốn nói với những cái bạn mà đang struggle trong chuyện là làm sao để có thể trở nên thấu hiểu hơn như anh Linh, tại vì em tin anh Linh cũng sẽ muốn thấu hiểu hơn các bạn để có thể guide các bạn trên con đường longevity. Thì em nói là rất là đơn giản, anh đừng care quá nhiều về chuyện anh có thấu cảm hoặc là đồng cảm hay không, tại vì nó chỉ là một cái điều kiện cần thôi. Maybe nó là một điều kiện, một trong những điều kiện thôi. Thì có cái mà long lasting, long impact chính là những cái anh đang làm nè, những cái anh consciously, những cái anh chủ động làm. Tức là anh chủ động làm và anh chủ động nói chuyện với em. Tại vì sao? Bởi vì anh muốn hiểu, và đôi khi anh hiểu được là anh làm được thôi, anh không nhất thiết phải cảm thấy đồng cảm với các bạn. Có những cái đề tài đấy anh thấy rất là tò mò, với những cái đề tài nào mà anh yếu ấy thì thấy anh lại càng tò mò. Thì mà anh biết là tâm lý longevity ấy, thì trong các cái pillars, những cái cột trụ của longevity, trong đó có tâm lý học mà. Tại vì là các bạn mà tâm lý các bạn không ổn định thì cuộc sống, thì cái thể chất vật lý của các bạn cũng sẽ không tốt thôi. Yep. Và khi mà mình khi mà mình hiểu đồ á, thì khi mà em nói chuyện với anh mà anh hiểu được á, thì rõ ràng là anh sẽ, và khi mà anh hiểu thấy nó logic thì anh làm thôi. Đấy, mình không nhất thiết là mình phải đồng cảm ở mặt feeling, đó chính là cái mà em muốn nhấn mạnh. Và bởi vì đôi khi cái việc đồng cảm nó hơi khó, thật sự là như vậy. Thực ra á, thì bây giờ giới trẻ Việt Nam á, thì tụi nó cũng approach các khái niệm tâm lý khá là nhiều, cho nên tụi nó sẽ biết OCD. Nhưng mà cái sự hiểu về OCD trong đại chúng nó không có được đúng. Mọi người nghĩ OCD là những cái người mà họ khó tính thôi, không phải vậy. OCD là một bệnh lý, hoàn toàn nó thật sự là một bệnh lý mà ảnh hưởng đến cái function, cái cuộc sống hàng ngày luôn, ảnh hưởng rõ rệt đấy. Những cái người mà họ bị ám ảnh tới mức mà họ phải cào, gọi là chảy máu tay thì họ mới cảm thấy yên tâm á, cũng một dạng OCD. Thì các cái vấn đề mà mình vừa nói là cái quan hệ giữa social media và sức khỏe tâm lý của tụi trẻ này. Bây giờ sẽ rộ thêm một cái nữa là trí tuệ nhân tạo, AI. Thì anh biết là có những người nói chuyện với trí tuệ nhân tạo rất là nhiều, kiểu như là có người tâm sự và lắng nghe. Thế thì liệu trí tuệ nhân tạo có thể thay thế chuyên gia tâm lý được không? Câu hỏi đó chắc là phải để tương lai anh ạ. Chứ mà về cái mà anh quan sát thì đúng. Và chúng ta cũng có một số nghiên cứu về chuyện đó rồi. Đó là rất là nhiều người họ nói chuyện với trí tuệ nhân tạo. Có những người thì họ không có khả năng tiếp cận được những dịch vụ về y tế, về tâm lý, thì họ sử dụng AI, cũng là một case này. Một số bạn thì muốn thử, một số bạn thì nhờ AI chẩn đoán cho mình cũng có nữa. Thì đó là một cái hiện tượng nó xảy ra. Về những cái khả năng của AI hiện tại thì em có thể nói là nó chưa có thể thay thế được người trị liệu tâm lý hoàn toàn được. Bởi vì thứ nhất, cái mà AI làm nó chỉ đơn giản là đưa ra một số cái lời, những cái tức là từ cái prompt đó nó đưa ra một số cái random mà, đúng không? Đưa ra những cái mà nó đoán là ok, nó learn là ok, nếu như tao ghép chữ này với nhau thì ra một cái câu này nó sẽ ok để trả lời cái prompt đó. Thì nó mang mất đi một cái key của trị liệu, đó là accountability và responsibility. Thì khi mà một người họ đi trị liệu tâm lý, tức là họ sẽ được bảo vệ bởi luật pháp, được bảo vệ bởi ethics, là đạo đức của ngành, đúng không? Là không được can thiệp này, không được hay kia. Rồi là cái người mà họ làm trị liệu tâm lý, họ cũng phải có những cái kỹ năng để
để không khiến cho cái người mà thân chủ, gọi là thân chủ đó, họ gặp nhiều vấn đề hơn. Ngoài ra á, thì tùy vào cái phương pháp trị liệu tâm lý, nhưng có rất là nhiều phương pháp trị liệu tâm lý mà nó đưa ra rất là nhiều bài tập và đưa rất là nhiều cái phản tư, và ok, tuần này bạn làm gì, tuần kia bạn làm gì, bạn nói gì nó ok hay không. ChatGPT trong thời điểm hiện tại chưa thể đưa ra một cái mô hình gọi là support mặt therapy, trị liệu mà nó có cái tính gọi là adaptability, gọi là tính personalized, cá nhân hóa như vậy được. Nên hiện tại thì ngành thì khá là không có vấn đề gì cả. Nhưng mà cái vấn đề đây nó chỉ đơn giản là cái vấn đề chính xác hơn, câu hỏi em nghĩ là chúng ta nên bàn về nhiều hơn á, đó là có nên không? Có nên không? Đấy, thì em nghĩ đó là một câu hỏi nó hợp lý hơn trong thời điểm hiện tại. Anh thì anh có dùng, anh không hỏi ChatGPT về tâm lý nhưng mà anh có dùng để tham vấn, ví dụ như là kết quả thử máu của anh á, thì anh có đưa nó lên để nó so chiếu bảng điểm. Thì bác sĩ thì bao giờ có cái barem từ A đến B, mà nó trong cái barem đấy là ok, thì anh sẽ kiểu hỏi xoáy đáp xoay nó một cái, là anh sẽ bảo là giả sử là bây giờ anh 25 tuổi, anh muốn được đưa cho anh cái barem điểm không phải dành cho người 40 tuổi, mà đưa cho anh cái barem điểm dành cho người 25 tuổi. Để đạt được cái barem điểm đấy thì anh còn phải bổ sung cái gì? Thì cái đấy là anh có dùng ChatGPT, nhưng mà chắc chắn là không thể thay thế hoàn toàn bác sĩ đâu. Về đề y khoa, tức là nó có thể là bổ sung thôi, nó có thể bổ sung, nó có thể giúp đỡ, chứ còn vẫn có nhiều cái thì vẫn phải đi bác sĩ. Chứ làm sao nó khuyên mình là bây giờ chụp MRI hay là chụp X-quang hay là sau nữa chẩn đoán luôn. Cái đấy thì vẫn phải nói chuyện với các bác sĩ. Nhưng mà anh thấy cũng hay, tại vì là cái thời đại này tuy là social media, điện thoại, tin nhắn đủ kiểu rất là dễ dàng tiếp cận với mọi người, nhưng mà vẫn có nhiều bạn là rất là cô đơn, nó hơi trái ngược đến như thế. Thì các bạn cô đơn thì các bạn có tìm đến ChatGPT, tìm trí tuệ nhân tạo để các bạn tâm sự, thì cái đấy là có. Thế là hôm nay là anh đã trao đổi được với Sơn, là học được thêm một vài cái hiểu biết mới là sự khác biệt giữa tâm lý và tâm thần này. Cái bệnh này có tự chữa được không này, cái khủng hoảng hiện sinh này, vấn đề về social media ảnh hưởng đến tâm lý của giới trẻ này, và cách sử dụng ChatGPT, trí tuệ nhân tạo để tự tham vấn về tâm lý. Cái mảng này thì anh cũng như anh nói lúc đầu đây, đối với anh là hoàn toàn là mới, và anh cũng rất là tò mò. Cái mà mình anh không cái bản thân không trải qua không có nghĩa là người khác không trải qua, mà anh muốn làm một cái chương trình Gen Health Podcast này là nó phải tổng quát, tức là tất cả các mảng từ dinh dưỡng rồi đến tức là sức khỏe thể chất và sức khỏe tinh thần. Đó thì anh rất vui là có Sơn là một người là rất là chí thú và là rất là am hiểu về cái vấn đề này, và cũng là am hiểu giới trẻ nữa nhé. Chứ nhiều bác sĩ là học về nghề này nhưng mà lại không biết được cái trend của giới trẻ thì rất là khó chia sẻ. Và anh cảm ơn Sơn đã dành thời gian đến với mọi người trong chương trình ngày hôm nay. Cũng giống như là thực ra thì em hiểu cái sứ mệnh của Gen Health Podcast, cho nên là khi mà em nói về nội dung, anh cũng sẽ thấy rằng là em cũng đưa ra những cái gọi là những cái chỉ điểm đó, thì các bạn nhận ra được là ok, bây giờ ví dụ 2 tuần đi, mình tự quan sát xem thử thế nào, rồi mình nên đi gặp ai, nó có gì khác biệt, rồi là ok mình nên tiếp cận cái chuyện tâm lý tâm thần như thế nào, mình nên dừng cái việc là shame bản thân ra làm sao. Đấy, đó cũng là những cái mà em đưa ra, và em tin rằng là nó sẽ là cái cánh cửa để các bạn vượt qua được cái bức tường là ngăn các bạn đến với longevity. Thì nếu các bạn có những câu hỏi gì cho Sơn thì có thể reach out qua thread, đúng không? Qua website, hoặc là dưới cái YouTube video thì để lại comment, thì bên Gen Health sẽ liên lạc lại với Sơn và sẽ cố gắng trả lời tất cả câu hỏi.